Do In-bi khiêm tốn hay đang khịa các đội khác tại LPL? Cách đây vài tuần, cộng đồng LPL đã dậy sóng khi Do In-bi đưa ra phát ngôn quỳ xuống với các fan cổ vũ IG. Dù người chơi đường giữa của NIP đã đưa ra lời xin lỗi nhưng cộng đồng vẫn có không ít khán giả nóng mắt với anh chàng này. Cho đến buổi livestream mới đây, Do In-bi đã bất ngờ có thêm phát ngôn gây hoang mang trên sóng livestream về vấn đề thực lực của NIP. Thành thật mà nói, chúng tôi là đội yếu nhất trong 8 đội playoff. Vì vậy, chúng tôi phải nỗ lực hơn nữa. Không phải có rất nhiều đội muốn bốc thăm chúng tôi sao? Chúng tôi lại có mức lương hàng năm thấp nhất trong 8 đội nữa. Vì phát ngôn này, đang có không ít fan tò mò về hàm ý của Do In-bi. Trong đó, có người cho rằng Do In-bi đang khiêm tốn khi tự đánh giá NIP là đội yếu nhất trong vòng playoff. Trái lại, cũng có người cho rằng Do In-bi đang khịa các đội khác lương cao hơn NIP nhưng lại không mạnh mẽ hơn bao nhiêu, điển hình là IG đã thua 3-1 trước NIP trong giai đoạn vòng bảng.